Xin chào các bạn. Trong quá khứ, khi xây dựng và deploy các application lên môi trường production, chúng ta phải handle tất cả mọi thứ, từ việc build các application cho tới việc chuẩn bị môi trường để chạy các application đó. Chúng ta phải quản lý về servers, về networking, về storage, về scaling cho các application và cả việc monitoring chúng. Còn ngày nay, việc phát triển và deploy các ứng dụng lên môi trường cloud không còn là chuyện quá xa lạ. Chúng ta không cần phải lo lắng nhiều về cơ sở hạ tầng để deploy các ứng dụng. Mọi thứ thì các cái cloud provider nó đã set up sẵn. Chúng ta chỉ tập trung phát triển ứng dụng mà thôi. Các cloud providers nó sẽ giúp chúng ta quản lý về infrastructure, về networking, về scaling, về monitoring và handle cả việc availability của các ứng dụng. Xu hướng của việc deploy các ứng dụng lên môi trường cloud là làm sao có thể adapt được cái việc scalable. Nói nôm na là chúng ta có thể deploy các ứng dụng sử dụng load balancer để có thể handle một số lượng lớn các request từ người dùng trong cùng một thời điểm. Để làm được điều này thì deployment strategy của chúng ta phải đáp ứng được cái việc số lượng instance của ứng dụng có thể tăng hoặc giảm dựa vào traffic tới application. Và đồng thời khi start một cái instance mới thì nó có thể immediately handle request từ người dùng. Chúng ta cần phải làm sao cho ứng dụng của chúng ta start nhanh nhất có thể. Đối với các cái script language như JavaScript, PHP hay là Python thì khi start một cái instance mới của ứng dụng thì gần như chúng sẽ có thể handle request từ người dùng liền. Thế nhưng với các cái traditional Java application thì khi mà các bạn chạy một cái ứng dụng lên, nó cần thời gian để start JVM, load class, khởi tạo framework, initialize bin, kết nối đến database và sau đó mới handle request được. Nó mất rất nhiều thời gian để mà start application và cùng với đó thì memory consumption của các ứng dụng Java luôn luôn cao. Hiểu được những cái hạn chế đó thì có nhiều framework hay library mới của Java được giới thiệu để giải quyết ít nhiều cái vấn đề về start time và memory consumption, hướng tới giúp chúng ta có thể phát triển các ứng dụng cloud native với Java. Một trong số đó có Quarkus, một cái Supersonic Subatomic Java tối ưu hóa để có thể chạy các ứng dụng Java sử dụng các cái container trên môi trường cloud. Quarkus được phát triển bởi Red Hat với mục tiêu là một cái cloud native Java framework với fast startup, small size và low memory. Như mình mới vừa đề cập ở trên thì Quarkus nó là một cái Supersonic Subatomic Java. Nói về Supersonic thì thời gian để mà một cái ứng dụng Quarkus có thể start và ready để mà handle các request nó được giảm đáng kể so với các cái Java framework khác. Cho một cái ví dụ đơn giản mà mình làm với Spring Boot thì thời gian để mà Spring Boot nó có thể start và ready để handle cái request là 0.68 giây. Trong khi đó cũng với một cái ví dụ tương tự mình sử dụng Quarkus với Hotbot JVM thì thời gian start và ready để handle request của ứng dụng này thì chỉ 0.38 giây. Còn nếu các bạn chạy Quarkus với native mode sử dụng Crawl VM thì cái thời gian này nó còn giảm rất là nhiều nữa, chỉ còn khoảng vài chục mili giây thôi đó các bạn. Trong ví dụ của mình này thì nó chỉ còn là 0.033 giây. Subatomic thì liên quan đến cái việc memory usage của các ứng dụng Quarkus. Nhờ tối ưu hóa trong lúc build mà các cái ứng dụng Quarkus có thể consume ít memory hơn và chạy hiệu quả hơn trong môi trường containerization với Kubernetes đó các bạn. Quarkus hỗ trợ cho các cái môi trường như Hotbot JVM, Raw VM, containerization với Kubernetes và serverless platform đó các bạn. Bây giờ thì mình sẽ làm một cái ví dụ sử dụng Quarkus để xem nó hoạt động như thế nào các bạn nhé. Để làm ví dụ thì tương tự như Spring Framework với Spring Initializer, Quarkus nó cũng có một cái công cụ giúp chúng ta có thể tạo mới nhanh một cái Quarkus project tại địa chỉ code.quarkus.io. Các bạn có thể declare thông tin group ID, artifact ID, sử dụng cái tool là Maven hoặc Gradle và các bạn có thể chọn các cái extension. Thì extension nó giống như cái dependency đó các bạn. Có rất nhiều cái extension ở đây. Các bạn có thể kéo xuống để xem hết tất cả những cái extension mà Quarkus nó hỗ trợ. Để làm ví dụ thì mình sẽ tạo mới một cái ứng dụng RESTful API sử dụng extension là Quarkus REST Easy. Quarkus REST Easy Classes. Mình sẽ định nghĩa thông tin group ID là com.hướng dẫn
java.quarkus. Artifact ID là Quarkus example. Mình sẽ sử dụng Maven để build project. Sau khi chọn extension xong thì các bạn có thể nhấn vào nút Generate Application và download các project về. Các bạn có thể unzip cái project này và mở cái project này lên, sử dụng IntelliJ IDEA. Này là nội dung của cái project. Mặc định thì như các bạn thấy, Quarkus nó generate một cái class là Greeting Resource, định nghĩa một cái endpoint là hello, sử dụng JackOS của Jakarta EE. Đây là nội dung của cái tập tin BOM. Các bạn có thể chạy ứng dụng này lên ở Development Mode, sử dụng Quarkus Maven Plugin bằng cách chạy một cái command line như sau. Compile Quarkus dev, chạy nó lên. Lúc này nếu mở trình duyệt và đi đến cái địa chỉ localhost 8080 thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó. Nếu các bạn tag log vào cái console của IntelliJ IDEA thì các bạn sẽ thấy cái thời gian start cho cái ứng dụng Quarkus này nó làm 1.133 giây. Nếu bây giờ các bạn mở terminal, mình sẽ stop cái ứng dụng trong IntelliJ IDEA trước. Mình sẽ đi đến cái thư mục project, build cái project này với command là Maven clean package. Sau đó thì vào cái thư mục target Quarkus app để chạy cái ứng dụng với command là java -quarkus run.ja. Thì các bạn sẽ thấy cái thời gian start cho cái ứng dụng Quarkus này trong terminal nó còn ít hơn rất nhiều cái thời gian chạy bằng IntelliJ IDEA. Cho một cái ví dụ mà mình đã làm sẵn với Spring Boot. Cho ví dụ này thì mình chỉ expose một cái endpoint là hello, tương tự như cái ứng dụng Quarkus mà mình làm trong cái video này. Thì khi chạy cái ứng dụng này lên, các bạn sẽ thấy cái thời gian start trong IntelliJ của cái ứng dụng này là 0.558 giây. Nếu các bạn compile cái ứng dụng và chạy cái ứng dụng này lên, mình cần stop cái ứng dụng trong IntelliJ IDEA đi, chạy lại. Các bạn thấy là thời gian của ứng dụng Spring Boot chạy trong terminal nó cũng khoảng 0.627 giây. Nếu mà các bạn compare với Quarkus thì thời gian chạy một cái ứng dụng Quarkus nó bằng một nửa so với cái ứng dụng Spring Boot. Nếu bây giờ mà các bạn build cái Quarkus project với native mode sử dụng grow.vn, hiện tại thì mình đang sử dụng Java Hotspot, mình sẽ chuyển nó qua grow.vn, sử dụng cái command là đầu tiên mình sẽ xem danh sách Java install trong máy của mình trước. Mình sẽ chuyển nó qua grow.vn với version như này.
Bây giờ mình sẽ build cái Quarkus project này với native mode bằng cách sử dụng command là maven package trừ d native. Thì mình sẽ quay lại cái root project. Sau khi build xong thì các bạn có thể vào thư mục target và chạy cái ứng dụng này lên, sử dụng cái tập tin là Quarkus example runner. Như các bạn thấy cái thời gian start cái ứng dụng này nó giảm rất là nhiều, giảm 10 lần so với lúc chúng ta chạy sử dụng Hotbot GPM. Bây giờ chúng ta sẽ thử kiểm tra memory consumption của hai cái ứng dụng Quarkus và Spring Boot này xem như thế nào các bạn nhé. Mình sẽ chạy lại cái ứng dụng Quarkus không sử dụng native mode trước. Chúng ta sẽ cd cho Quarkus app. Mình sẽ sử dụng cái command là java -ja Quarkus run ra. Chúng ta sẽ sử dụng tbsuvn để xem cái memory consumption của hai cái app này nó như thế nào các bạn nhé. Vì cho cái ứng dụng Quarkus thì các bạn sẽ thấy cái ứng dụng Quarkus nó memory consumption nó khoảng là 25 MB. Nhưng cho cái ứng dụng Spring Boot thì các bạn thấy nó khoảng 40, gần bằng 40 MB. Khi mà các bạn chạy cái ứng dụng Quarkus với native mode các bạn có thể kiểm tra cái memory consumption của ứng dụng này bằng cách là đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra cái process ID của ứng dụng này trước. Focus. Cái BID của cái ứng dụng này là 10778. Chúng ta sẽ sử dụng cái command top trừ BID. Giá trị là cái BID của cái ứng dụng Quarkus. Thì các bạn sẽ thấy cái memory của ứng dụng này là 6144 KB. Thì đâu đó nó sẽ là còn 6 MB, nhỏ hơn rất nhiều so với khi chúng ta chạy cái ứng dụng Spring Boot và Quarkus với Hotbot GPM đó các bạn. Như vậy là trong cái video này mình đã giới thiệu với các bạn về Quarkus và những cái ưu điểm của nó về start time và memory consumption. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.